Yo, xin chào tất cả các bạn và tôi là Grace Sun đây. Và các bạn có thể đang thắc mắc ở cái video trước là làm sao tôi có thể làm được cái hát The Third Is của Billie Eilish mà chỉ hát thôi mà vẫn có thể thở được, mà trong này là không thở mà vẫn chỉ có thể hát được. Và các bạn biết tại sao rồi chứ? Mà tôi lại chỉ ghi âm vào trong mình cái app tên là Sound Recorder. Tôi mong các bạn có thể nghe và để tôi hướng dẫn cho các bạn cái cách để mà làm như thế này nhé. Và đầu tiên chúng ta sẽ nghe cái đoạn này trước. Nhiều người bảo với tôi là cái bài The 30s của Billie Eilish là hơi có cover nhỉ. Nhưng mà tôi cái là tôi có thể cover bài này. Nếu mà tôi đúng Giọng quá thì các bạn có thể đăng ký cho tôi nhá. Bắt đầu đây. What if it happened to you on a different day, on a bridge where there wasn't a rail in the way, or the neighborhood streets Giọng where của the cô gái little quay kids fly cái out đoạn and này là vào angels đêm qua praising hay the đêm hôm snow trước in cơ, the rain. What hay là if bất you ngờ. were alone, there were kids in the car? Và What thời if you gian đang cũng were là vào buổi alone, no đêm. one knows where you are? If you change anything, we did not have survived. You're alive, you're alive, you're alive, you're alive, you're alive. Yo! Cái này có thể là tôi nói tôi có thể tự ái được. Nhưng mà với một đứa bé 12 tuổi như tôi là các bạn biết cái này nó thực sự rất là xạo lờ rồi. Nhưng mà các bạn biết là tôi chuyên edit bằng Canva chứ không phải là CapCut, cho nên là không thể separate từng cái đoạn audio này một. Và cái audio này cũng chính là lý do và hậu trường của video trước. Cho nên là nếu các bạn muốn như thế này thì để tôi hướng dẫn cho bạn cách làm nhé. Thì chúng ta đã có cái app gọi cái này là Sound Recorder đi. Thì chúng nó sẽ có hai cái này, cái nút này sẽ là nút quay, còn nút này sẽ là nút tạm dừng. Thì khi mà tôi hát thì nó sẽ có là như này. What if it happened to you on a different day, on a bridge where there wasn't a rail in the way, or the neighborhood streets stop. Và tôi bấm vào cái nút này chỉ để thở rồi đấy. Ủa mà đến đoạn nào rồi? Cái điều này nó sẽ nhanh chóng khiến các bạn quên rằng là các bạn đã hát ở đâu. Cái điều dừng lại này, nhưng mà nếu mà các bạn thuộc vào lời rồi ấy, thì với cái này các bạn sẽ thành công. Nhưng mà nếu mà dựa vào cái này nhiều quá thì có thể là cái một phần trong cái đoạn mà tôi đang hát vừa rồi nó cũng hơi lỗi ấy. Oh, the angels crash in the snow in the rain. What if you are alone? There are kids in the car. What if you are alone? No one knows where you are. Và các bạn biết rồi đấy. Cái đoạn vừa rồi là tôi sẽ phải stop hết tất cả những cái khoảnh khắc mà tôi đang thở. Là tôi sẽ giấu những cái khoảnh khắc thở bằng cái nút này. Và yep, đó chính là bí kíp của tôi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe cái bí kíp này. Mong là đứa nào biết dùng thì chúng nó sẽ biết cách dùng thôi. Bye bye nha. Tôi chuồn đây.